Lòng biết đủ và sống đơn giản, hạnh phúc từ những điều nhỏ bé. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trong cuộc đời này, nhiều người chúng ta luôn mãi miết chạy theo danh lợi, của cải vật chất, mà không nhận ra rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở sự giàu sang, không nằm ở việc có nhiều tài sản, mà chính là ở lòng biết đủ và sống đơn giản. Phật dạy rằng biết đủ là giàu, bởi vì khi tâm ta không còn bị ràng buộc bởi những ham muốn vô tận, ta sẽ cảm nhận được sự bình an và hạnh phúc đích thực. Câu chuyện về nhà vua và người nông dân. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có một vị vua vô cùng giàu có nhưng lại luôn cảm thấy không hài lòng với cuộc sống. Dù đã sở hữu tất cả những gì mà một người có thể mong muốn, từ vàng bạc, ngọc ngà đến đất đai và quyền lực, nhưng nhà vua vẫn không cảm thấy hạnh phúc. Một ngày nọ, ông quyết định đi thăm người dân trong vương quốc của mình để tìm hiểu lý do vì sao mình không hạnh phúc. Khi đi qua một ngôi làng nhỏ, nhà vua gặp một người nông dân già sống trong một căn nhà đơn sơ. Người nông dân đang làm việc trên cánh đồng của mình, trông rất vui vẻ và mãn nguyện. Nhà vua vô cùng ngạc nhiên, liền hỏi: "Ngươi sống trong một căn nhà nhỏ bé, không có nhiều tài sản, vậy tại sao ngươi lại có thể hạnh phúc đến vậy?" Người nông dân mỉm cười và nói: "Thưa đức vua, tôi hạnh phúc vì tôi biết đủ. Tôi không cần quá nhiều của cải, chỉ cần có cơm ăn, áo mặc, có sức khỏe và gia đình yêu thương. Những điều này là đủ để tôi cảm thấy bình an và vui vẻ mỗi ngày." Phật dạy rằng sự giàu có không phải được đo bằng số lượng tài sản mà ta có, mà là ở lòng biết đủ. Khi ta biết trân trọng những gì mình đang có, dù ít hay nhiều, ta sẽ tìm thấy sự an lạc trong tâm hồn. Những điều nhỏ bé trong cuộc sống, như một bữa ăn ấm áp, một nụ cười thân thiện, hay những khoảnh khắc bình yên bên gia đình, mới chính là nguồn hạnh phúc thực sự. Lòng biết đủ, chìa khóa của hạnh phúc. Phật từng dạy con người khổ đau vì luôn mong muốn nhiều hơn những gì họ có. Khi ta luôn tìm cách sở hữu nhiều hơn, có được nhiều hơn, ta rơi vào cái vòng xoáy của tham ái, nơi mà khổ đau không bao giờ kết thúc. Lòng tham khiến ta không bao giờ cảm thấy đủ, và đó chính là nguồn gốc của mọi bất an trong tâm hồn. Nhưng khi ta biết dừng lại, biết trân trọng những điều nhỏ bé mà ta đang có, tâm hồn sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Lòng biết đủ không phải là từ bỏ mọi ước mơ hay không cố gắng trong cuộc sống, mà là biết hài lòng với những gì mình đã đạt được, biết dừng lại đúng lúc để tận hưởng những giá trị giản dị nhưng quý giá. Câu chuyện về chiếc bình đầy. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có một người đi tìm hạnh phúc. Anh ta đi khắp nơi tìm kiếm những thứ giá trị để mang về nhà, hy vọng rằng những thứ đó sẽ mang lại hạnh phúc cho mình. Một ngày nọ, anh ta gặp một vị thiền sư. Thiền sư trao cho anh một chiếc bình và nói: "Hãy dùng chiếc bình này để chứa đầy hạnh phúc." Người đàn ông vui mừng và bắt đầu đổ vào bình tất cả những thứ mà anh cho là quý giá: vàng, ngọc, những đồ trang sức đắt tiền. Nhưng khi bình đã đầy, anh ta vẫn không cảm thấy hạnh phúc, mà ngược lại, càng cảm thấy bất an và lo lắng. Vị thiền sư mỉm cười và nói: "Bình của ngươi đã đầy, nhưng tâm ngươi vẫn chưa biết đủ. Chỉ khi tâm ngươi biết đủ, chiếc bình này mới thực sự chứa đầy hạnh phúc." Phật dạy rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu những thứ quý giá bên ngoài, mà từ việc tâm ta cảm thấy hài lòng và biết đủ. Khi ta biết rằng những điều nhỏ bé như sự bình an trong tâm hồn, tình yêu thương của gia đình và sự giúp đỡ của bạn bè đã là đủ, ta sẽ không còn chạy theo những thứ phù du. Sống đơn giản, trở về với tự nhiên. Phật dạy sống đơn giản là sống hài hòa với tự nhiên. Cuộc sống ngày nay đầy đủ tiện nghi, nhưng cũng khiến chúng ta mất đi sự kết nối với bản chất tự nhiên của mình. Ta bị cuốn vào vòng xoáy của công việc, tiền bạc và áp lực xã hội, mà quên mất rằng sự bình yên thực sự đến từ việc sống đơn giản. Hãy nhìn vào thiên nhiên. Những bông hoa không cần phải nở rực rỡ hơn để thu hút sự chú ý,
Những dòng sông không cần phải chảy nhanh hơn để làm hài lòng ai cả. Mọi thứ trong tự nhiên đều diễn ra một cách đơn giản, hài hòa, và từ đó tạo nên vẻ đẹp của cuộc sống. Phật dạy rằng sống đơn giản không có nghĩa là từ bỏ tất cả mọi thứ, mà là biết lựa chọn những gì thật sự cần thiết cho cuộc sống. Khi ta biết giảm bớt những áp lực không cần thiết, buông bỏ những mong cầu vượt quá khả năng, ta sẽ tìm thấy sự an lạc và hạnh phúc trong từng khoảnh khắc. Câu chuyện về cây tre và cây tùng. Có một câu chuyện kể rằng trong rừng có hai loài cây, cây tre và cây tùng. Cây tre cao vút nhưng thân mảnh mai, dễ bị gió cuốn. Còn cây tùng thì vững chắc, kiên cường dù trời mưa hay bão tố. Một ngày nọ, cây tre nói với cây tùng: tôi muốn được mạnh mẽ và vững chãi như anh. Tôi muốn cao lớn hơn, để không còn sợ hãi trước bão tố nữa. Cây tùng mỉm cười và nói: mỗi loài cây đều có giá trị riêng. Thay vì mong muốn trở thành ai đó, hãy học cách sống đơn giản và hạnh phúc với bản chất của mình. Khi biết đủ, ta sẽ vững vàng trước mọi khó khăn. Phật dạy rằng khi ta sống đúng với bản chất, không mưu cầu quá mức, không bị cuốn vào vòng xoáy của tham vọng, ta sẽ tìm thấy sự bình an và mạnh mẽ từ bên trong. Phật đã dạy rằng hạnh phúc không đến từ sự dư dả, mà từ lòng biết đủ. Khi ta biết sống đơn giản, biết trân trọng những điều nhỏ bé, ta sẽ tìm thấy sự an lạc và hạnh phúc đích thực. Hãy buông bỏ những mong cầu không cần thiết, giảm bớt sự phức tạp trong cuộc sống và trở về với lòng biết đủ. Chỉ khi tâm ta cảm thấy đủ, ta mới thực sự giàu có và hạnh phúc. Tôn trọng sự khác biệt trong suy nghĩ và hành động. Cuộc sống này là một bức tranh muôn màu, và mỗi người trong chúng ta là một nét vẽ khác biệt. Phật dạy rằng mỗi người có một cách suy nghĩ, hành động khác nhau, được hình thành từ nhân duyên, hoàn cảnh và nghiệp lực riêng. Điều quan trọng không phải là cố gắng thay đổi người khác, mà là học cách tôn trọng sự khác biệt ấy, sống hòa hợp và tránh phán xét quá khắt khe. Câu chuyện về 5 ngón tay. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa, 5 ngón tay của bàn tay thường tranh cãi với nhau về việc ai là ngón quan trọng nhất. Ngón cái nói: ta là ngón mạnh mẽ nhất, vì không có ta, các ngươi không thể nắm chặt bất kỳ thứ gì. Ngón trỏ phản đối: ta là ngón dẫn đường, nhờ ta mà mọi người có thể chỉ dẫn và ra hiệu. Ngón giữa không chịu thua: ta là ngón cao nhất, là biểu tượng của sự vững vàng và oai phong. Ngón áp út nói: ta là ngón đeo nhẫn, tượng trưng cho tình yêu và sự gắn kết. Cuối cùng, ngón út nói: ta là ngón nhỏ nhất, nhưng không thể thiếu trong sự hài hòa của bàn tay. Phật dạy rằng mỗi người đều có giá trị riêng, giống như 5 ngón tay, không có ngón nào quan trọng hơn ngón nào. Mỗi ngón tay có một nhiệm vụ, một vai trò khác nhau, nhưng tất cả đều cần thiết để tạo nên sự hoàn chỉnh. Con người cũng vậy, mỗi cá nhân có cách suy nghĩ và hành động khác nhau, và chính những khác biệt ấy mới tạo nên sự phong phú của cuộc sống. Tôn trọng sự khác biệt, nền tảng của hòa bình. Phật từng dạy chúng sinh đều có con đường riêng để giác ngộ. Mỗi người có một góc nhìn, một con đường khác nhau, nhưng không có nghĩa là con đường nào đúng hơn con đường nào. Mọi suy nghĩ và hành động đều xuất phát từ nhân duyên riêng biệt, từ quá trình học hỏi và trưởng thành của mỗi người. Chính vì vậy, điều quan trọng là chúng ta biết tôn trọng quan điểm của người khác, dù họ có suy nghĩ khác với mình. Trong cuộc sống, khi ta gặp phải sự khác biệt, thay vì phán xét hay tranh cãi, Phật dạy rằng ta nên lắng nghe và thấu hiểu. Bởi lẽ, sự khác biệt chính là điều làm cho cuộc đời trở nên phong phú. Hãy nhìn vào những người xung quanh, mỗi người đều có câu chuyện riêng, và những suy nghĩ của họ phản ánh những trải nghiệm và học hỏi khác biệt. Khi ta biết tôn trọng sự khác biệt ấy, ta sẽ không chỉ xây dựng được mối quan hệ hòa thuận,
mà còn tìm thấy sự bình an trong tâm hồn. Câu chuyện về những người mù và con voi. Có một câu chuyện Phật giáo nổi tiếng kể rằng ngày xưa có một nhóm người mù được mời đến để cảm nhận một con voi. Mỗi người đứng ở một vị trí khác nhau xung quanh con voi. Người thứ nhất sờ vào chân voi và nói con voi giống như một cái cột nhà. Người thứ hai sờ vào tai voi và nói không, con voi giống như một cái quạt lớn. Người thứ ba sờ vào đuôi voi và nói các ngươi đều sai, con voi giống như một sợi dây thừng. Người thứ tư sờ vào ngà voi và nói thực ra con voi giống như một cây giáo. Cuối cùng họ bắt đầu tranh cãi về hình dáng thực sự của con voi. Phật dạy rằng mỗi người trong chúng ta giống như những người mù kia, chỉ nhìn thấy một phần nhỏ của cuộc sống từ góc độ riêng của mình. Không ai có thể nhìn thấy toàn bộ sự thật, bởi vì mỗi người đều bị giới hạn bởi những trải nghiệm và hiểu biết của bản thân. Chính vì vậy, thay vì phán xét hay tranh cãi, chúng ta nên học cách tôn trọng sự hiểu biết của người khác và biết rằng mọi người đều có cách nhìn nhận khác nhau về thế giới xung quanh. Tránh phán xét khắt khe, hãy hiểu trước khi phán xét. Phật dạy rằng không ai có thể hiểu thấu mọi thứ, vì vậy hãy tránh phán xét người khác quá khắt khe. Phán xét không chỉ là một hành động tạo ra khổ đau cho người khác, mà còn tạo ra sự phiền muộn trong tâm hồn của chính mình. Khi ta phán xét người khác một cách khắt khe, ta đang nuôi dưỡng những suy nghĩ tiêu cực, khiến tâm ta trở nên bất an và căng thẳng. Thay vì phán xét, Phật dạy rằng ta nên thực hành lòng từ bi và thấu hiểu. Mỗi người đều có hoàn cảnh, lý do riêng cho những suy nghĩ và hành động của họ. Khi ta biết nhìn nhận mọi việc với tâm từ bi, ta sẽ không dễ dàng phán xét hay chỉ trích người khác. Ta sẽ học được cách sống hòa nhã, thông cảm và sẵn lòng tha thứ cho những sai lầm của người khác. Câu chuyện về chiếc bình nước. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có một người mang nước sử dụng 2 chiếc bình để gánh nước từ sông về nhà. Một chiếc bình còn nguyên vẹn, trong khi chiếc bình kia bị nứt và thường xuyên làm rò rỉ nước trên đường về nhà. Mỗi ngày, người mang nước chỉ có thể mang về một nửa số nước từ chiếc bình nước. Chiếc bình nước cảm thấy rất buồn vì không thể làm tròn nhiệm vụ của mình. Nó luôn tự trách bản thân. Một ngày nọ, người mang nước nói với chiếc bình nước: ngươi có thấy rằng nhờ ngươi mà những bông hoa bên đường mọc lên xanh tươi không? Chính nhờ ngươi rò rỉ nước mà ta có thể tưới nước cho những bông hoa này mỗi ngày. Sự không hoàn hảo của ngươi đã tạo ra một điều tốt đẹp mà ngươi không hề nhận ra. Phật dạy rằng mỗi người đều có những khuyết điểm và hạn chế riêng, nhưng điều đó không làm cho họ kém giá trị. Thay vì phán xét những sai lầm hay khuyết điểm của người khác, hãy học cách nhận ra giá trị và những điều tốt đẹp mà họ mang lại. Khi ta biết tôn trọng và chấp nhận sự không hoàn hảo của người khác, ta sẽ thấy rằng chính sự không hoàn hảo ấy mới tạo nên sự đa dạng và ý nghĩa cho cuộc sống. Phật đã dạy rằng không ai giống ai và không ai hoàn hảo. Sự khác biệt là điều tự nhiên trong cuộc sống. Thay vì cố gắng thay đổi người khác hay phán xét họ quá khắt khe, hãy học cách tôn trọng và chấp nhận sự khác biệt trong suy nghĩ và hành động của mỗi người. Khi ta biết lắng nghe và thấu hiểu, ta sẽ không còn bị cuốn vào những tranh cãi hay oán hận, mà sẽ tìm thấy sự hòa hợp và bình an trong cuộc sống. Hãy nhớ rằng mỗi người đều có con đường riêng để giác ngộ. Nam Mô A Di Đà Phật.